Hello everyone, welcome back to Miss Hung's lesson. How do you do today? Yes, I'm feeling great too. So, let's start our lesson today with Write-on 6, Unit 3, Lesson 3B, page 57. Before we start, make sure that you have with you Write-on 6 student's book, Write-on 6 workbook, your notebook, your pen, and pencil with you. Now, are you ready? Let's go. So, in the previous lesson, we learned how to use a, an, some, or any with countable and uncountable nouns. Today, we continue to learn about nouns. So, before we start, let's review a little bit. We have sugar. So, is sugar countable or uncountable noun, guys? Correct. This is uncountable noun. So just imagine, yesterday your mom gave you 50,000 to buy some sugar for her. Today, she gives you 20 more thousand to buy some more sugar. So do you think that we can get the same amount of sugar as yesterday? Rồi vậy thì thử tưởng tượng nhé, hôm qua mẹ cho mình 50.000 để mình đi mua đường. Hôm nay mẹ cho tiếp 20.000 nữa để đi mua đường. Vậy theo các bạn nhé, chúng ta có nhận lượng cùng một lượng đường cho cả hai ngày không nhỉ? Với hai mức tiền khác nhau. Yes or no? No, right? So how can we measure exactly the amount of sugar that we can buy? Vậy chúng ta làm cách nào để có thể đong đếm được chính xác cái lượng đường mà chúng ta cần mua nhỉ? So we have this phrase. A kilo of sugar. In this phrase, sugar is uncountable, but a kilo is a countable noun. So I will say kilo is a partitive. In conclusion, we cannot use a, un before uncountable nouns. So in order to say the exact amount of something, we use partitive before the noun. So remember to use the structure a plus partitive plus of plus the noun. For example, a bag of cherries. Rồi vậy thì các bạn nhớ giúp cô nhé. Trong tiếng Anh thì chúng ta không thể dùng a và an trước những danh từ không đếm được. Vì vậy để nói ra được một lượng chính xác của một vật gì đó, chúng ta sẽ dùng các partitive trước những danh từ này. Và chúng ta sử dụng theo cấu trúc a cộng partitive cộng of và cộng với noun. Rồi, chẳng hạn như mình có a bag of cherries. Thế nếu như mình muốn nói 2 túi cherries thì mình hãy nói là yes, 2 bags of cherry. Ok, vậy khi đó danh từ số nhiều mình sẽ đẩy vào từ bags. 2 bags of cherries. 2 bars of chocolate. Now, let's listen and repeat after me all the phrases. Rồi bây giờ các bạn sẽ nghe và đọc lại cùng cô những cụm từ này nhé. Let's go. A bag of cherries. A bar of chocolate. A bottle of mustard. A bowl of cereal. Good. A can of cola. A carton of milk. A cup of tea. Good. A glass of water. Perfect. Next one. A jar of jelly beans. Yes. A loaf of bread. Okay, next one. A packet of biscuits. Perfect. And the last one, a piece of pizza. Excellent, guys. Now let's do an exercise. You will match the two columns to form a correct expression. For example, a bar of blah blah blah. Rồi vậy thì trong bài này, các bạn sẽ nối các từ ở hai cột để trở thành một cụm có ý nghĩa. Chẳng hạn như mình có a bar of, một thanh gì đó.
right? So a bar of, thì theo các bạn, trong cái cột thứ hai này chúng ta có thể nói một thanh gì nhỉ? Yes. Okay, very good. A bar of chocolate là một thanh sô-cô-la. Very good. Rồi ở đây thì chúng ta có một từ mới ha, đó là từ crisps. Rồi crisps ở đây là là một món khoai tây lát mỏng và chiên giòn. Right, so now it's time for you to do the exercise. Pause this video again and do it. When you finish, just come back and I'm going to show you the answers. Rồi các bạn hãy dừng video này lại và làm bài tập này nhé. Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. So, the next one, a packet. A packet là một cái gói. So, what do we have here? Yes, correct. A packet of crisps. Okay. Bingo. Next one, a can. Một lon something. A can of, what can we see here? Perfect. A can of soda. Good job. Next one, a carton. A carton of, here we have like something like orange, something like juice, right? So we say a carton of juice. Perfect. Next one, a loaf. Yeah, of course, a loaf of bread. Bingo. Next one, a jar. So what can we have here? Jar of jam, water. Yeah, we only have two options left. So jam or water. Excellent, of course. A jar of jam. Yes. Next one, a bottle. Obviously, a bottle of water. Perfect, guys. Now let's move on with the next exercise. So in the previous lesson, we learned how to use some in affirmative sentences with countable and uncountable nouns, right? Ngày hôm trước mình đã học được cách dùng some với danh từ đếm được và không đếm được trong câu khẳng định, đúng chưa nào? For example, we have some apples, some milk, right? So today, we're gonna learn some more expressions with quantifiers. For example, little, few, many, or much. Let's check it out. So look at this picture. So we have how many biscuits are there? When you say there are too much biscuits or there are too many biscuits. Perfect. There are too many biscuits. Có quá nhiều bánh quy ở đây. Đến nỗi mà bánh quy bị tràn ra ngoài đĩa luôn. Okay, perfect. And how about this one? Here, this is a bottle of milk. Đây là một chai sữa, đúng không nào? So we say there is too many milk or too much milk, guys. Yes, bingo. We say there is too much milk in the bottle. Có quá nhiều sữa ở trong chai đi. Là sữa sắp bị trào ra luôn, đúng chưa nào? Perfect. And here we go. Đây, ở đây mình có thấy khá là nhiều bánh quy. Nhưng mà vừa đủ ăn thôi, tức là nhiều bánh quy nhưng vẫn đủ ăn và không bị trào ra ngoài. So we say there are a lot of biscuits. Very good. Rồi vậy các bạn lưu ý giúp cô nhé. Khi chúng ta muốn nói nhiều thì mình có thể sử dụng từ đó là a lot of hoặc là lots of. Perfect. Now one more thing. A lot of và lots of này nó sẽ dùng cho cả danh từ đếm được số nhiều cũng như là danh từ không đếm được các bạn nhé. So here we say there is, exactly, there is a lot of or there is lots of milk. Perfect. Now how about this one? How about this like dish of biscuits? Còn cái đĩa bánh quy này thì sao nhỉ? Có nhiều nữa không các bạn ơi? Yes or no? No. Có ít bánh quy ở trong cái dĩa. Okay? So we say there are a few or a little biscuits, guys. Mình dùng a few hay là a little ở trong câu này các bạn nhỉ? Okay, good. This is a few. Hoặc mình có thể dùng lại từ some. Hôm trước mình đã học rồi. Some có nghĩa là một vài cái.
một vài chiếc bánh quy ở trong đĩa này. Ok, rồi vậy thì danh từ đếm được số nhiều mình dùng a few. Thế thì còn không đếm được mình dùng từ gì nhỉ? Okay, exactly. This is there is some milk hoặc there is a little milk. Perfect. Rồi còn ở trong cái dĩa này chỉ có 2 cái bánh quy. Đấy, so there are only 2 biscuits in this dish. Chỉ có 2 chiếc bánh quy trong dĩa thôi. Thế thì có đủ ăn không mọi người nhỉ? Maybe no, right? Thế thì mình sẽ nói là không có nhiều bánh quy ở trong đĩa. Thì mình sẽ nói là there are, yes, not many. Hoặc there are very few biscuits. Let's check it out. Yes. Rồi vậy tương tự như thế. Few dùng cho danh từ đếm được số nhiều. Vậy từ nào sẽ dùng cho danh từ không đếm được ở đây nhỉ? Đó là ok, good, very little, not many. Danh từ đếm được số nhiều. So what about uncountable nào? Còn danh từ không đếm được mình sẽ dùng là not much. Perfect. Ok, good job. And the last one. Không còn chiếc bánh quy nào cả. Rồi, bài cũ một xíu nè. Biscuits is a plural countable noun. Alright, this is a negative sentence. Đây là một danh từ đếm được số nhiều. Ở trong câu phủ định thì mình sẽ dùng từ nào các bạn nhỉ? Đó là yes, there isn't. Oh really? No, it's not. There aren't any biscuits. Hoặc mình có thể nói một câu nữa như sau, đó là there are no biscuits. Okay? So pay attention to this one. Các bạn nhớ nhé, nếu danh từ đếm được số nhiều thì bắt buộc động từ trong câu mình cũng sẽ chia theo dạng số nhiều luôn. There are. Right, next one, milk. Similarly, we say there, yes, there isn't any milk. Hoặc là there is no milk. Very good. Okay? So this is a table of examples when we use quantifiers. Now, let's do an exercise to make sure that you can know and remember all the quantifiers. Let's go. So, in this exercise, you will choose the correct word to complete the whole sentence. Rồi vậy trong bài này chúng ta sẽ chọn một từ thích hợp để hoàn thành câu các bạn nhé. For example, number 1, there isn't many or much milk left. Ở trong câu này, nhiệm vụ của mình phải chọn ra many hay là much thì mới phù hợp ở trong chỗ trống. So in this exercise, you also pay attention to 2 things. Ở trong bài này, các bạn cũng lưu ý giúp cô 2 điều như sau. The first thing, you have to decide whether the noun here is countable or uncountable noun. Rồi các bạn phải xem thử danh từ này đếm được hay là không ở trong ví dụ này. Secondly, you have to decide whether the sentence is in affirmative, negative or interrogative. Okay? Rồi điều thứ hai đó là câu này ở dạng khẳng định, phủ định hay là nghi vấn các bạn nhé. Now, milk in this sentence is, yes, an uncountable noun. And this one also a negative sentence. So which word should we use? Many or much? Bingo! We should use much in a negative sentence before uncountable noun. Very good. Now it's time for you to do the remaining sentences. Pause this video and do this exercise. Let's go. Have you finished? Let's check it out. Number 2. The noun here is red, which is uncountable. And this is also a question. So, should we use much or many before the uncountable noun here? Perfect. We use much in this question. Very good. Number 3. So, X. Yes, S is countable. So, should we use many or much? Very good. We have to use many before the noun. And number 4. Sweets is also countable. So, should we use a little? Yes or no?
No, we cannot. So we have to use a lot of sweets. Number 5, sugar is uncountable. So can we say many sugar? Yes or no? No, we cannot. So we have to use a lot of or lots of sugar. Very good. Number 6, orange juice. So remember that the noun here is orange juice, which is uncountable. So can we say many? Yes or no? No, we have to use much in the sentence. Very good. Next one, number 7, apples is countable, right? So can we say a few apples? Yes, we can. And how about a little? No, right? So the correct answer is a few apples. Excellent. And number 8, butter. Butter is uncountable. So we have to use little butter. Perfect. That's it for exercise number 5. Now let's go on with exercise number 6. So it's Saturday. You have to decide on what you need to buy from the supermarket for the week. And then write down your shopping list. Rồi vậy thì qua bài tập số 6 này, chúng ta sẽ cùng nhau tưởng tượng hôm nay là thứ Bảy và các bạn cần phải đi siêu thị và mua một ít đồ ăn. Và nhiệm vụ của các bạn đó là xem thử nhà của mình cần mua những đồ ăn thực phẩm gì và sau đó viết ra một shopping list những thứ cần mua. Now, let's just listen to a model conversation and see what A and B have to buy from the supermarket. Bây giờ mình sẽ nghe một đoạn hội thoại mẫu giữa A và B và mình xem thử A và B cần phải mua cái gì các bạn nhé. Let's go. Do we need any apples? No. We have got a lot of apples. We need some milk. How much? A carton. Alright. So, do A and B need any apples? Yes or no? No, because they got a lot of apples already. So what do they have to buy from the supermarket? Yes, you're correct. They have to buy milk. And how much milk? Perfect. A carton of milk. Now, similarly, you can do this exercise at home with a partner. But today's lesson, you and I will do a model conversation. So here we go. Alright, so I will be A and you will be B. You and I will read this conversation and then you have to write down the shopping list that we have to buy from the supermarket. Okay? Vậy thì bài tập này chúng ta có thể làm ở nhà với một bạn đồng hành. Tuy nhiên trong buổi học ngày hôm nay thì các bạn sẽ cùng với cô luyện tập đoạn hội thoại mẫu này. Các bạn sẽ là B và cô sẽ là A nhé. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau viết ra một danh sách những gì mình cần mua ở trong siêu thị. Let's go. Do we need any milk? How many cartons? We've got a few, but we need some more. 6, and there isn't any bread. Okay, well done. So what do we need to buy from the supermarket, guys? Firstly, milk, yes or no? Yes. How much milk? Yes, 2 cartons of milk. Perfect. And the next thing, do we have any eggs? Yes, we do have a few, but we need some more, right? So how many eggs do we need from the supermarket? Perfect. 6 eggs. So the second thing that we have to buy is 6 eggs from the supermarket. And the next one. What is the next one, guys? Yes, very good. Bread. And how much bread do we need? Perfect. 2 loaves of bread. Very good. So here is our shopping list. 2 cartons of milk, 6 eggs, 2 loaves of bread. That's it. Well done, guys. Now, to sum up, today we have learned about how to use positives and quantifiers with countable and uncountable nouns. So, we have finished Unit 3, Lesson 3B, page 57.
For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Finish your exercise in workbook, page 29, and access the Add to Home through addtohome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot and goodbye!